Anh ơi, nó vắt xong chưa? Phơi đi. Vắt 2 lần thì được à? Mình nào con? Bố nhiều chuyện à? Mai cũng sửa mai còn vắt. Bố thì hộp sóng cỏ. Chứ là chiếc hoàn hình cũng là nên nhất là đúng. Đây không phải được rồi, nó bảo nó Bố chuối. nó được được. Khối mình một trận. Chỉ cháu hình khối, hình là hình gì? Cái này phải là gù ngáo. Mai không xuống sửa anh bọn Tiến xuống sửa. Nay bảo nó xuống nghịch mẹ quảnh, nhưng mà chiều ấy là tôi xuống quảnh. Cứ bảo rằng tiền nó có lấy đâu. Nó ngại vụ pháo. Cái ống cống vậy. Nay anh bảo là giặt không giặt đặt, nó bảo là đấu mốt dây mát vào là bắt được. Đúng đỡ dây mát vào bắt được. Hôm qua em phát xong rồi nó cứ về chỗ 15 với lại chế độ xả một đúng không? Bảo đấy, mỗi phát hết luôn.